Xin chào quý vị và bà con chăn nuôi. Rất vui được gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi trong bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Bản tin ngày hôm nay sẽ có những nội dung chi tiết sau. Thị trường chăn nuôi trong nước có nhiều biến động. Tại thị trường chăn nuôi trong nước, trong tháng 9, giá lợn hơi trên cả nước có nhiều biến động trái chiều. Tại khu vực miền Bắc, giá lợn hơi giảm 1.000 đồng trên kg, dao động trong khoảng 56 đến 58.000 đồng trên 1 kg. Tại thị trường trong nước, trong tháng 9, giá lợn hơi trên cả nước biến động trái chiều. Tại khu vực miền Bắc, giá lợn hơi giảm 1.000 đồng trên 1 kg, dao động trong khoảng 56.000 đồng đến 58.000 đồng trên 1 kg. Cụ thể, Hà Nội và Tuyên Quang cùng giao dịch ở mức 56.000 đồng trên 1 kg. Các khu vực khác duy trì thu mua lợn hơi với giá trong khoảng 56.000 đồng đến 58.000 đồng trên 1 kg. Giá lợn hơi thị trường miền Trung, Tây Nguyên ổn định, dao động trong khoảng 55.000 đồng đến 57.000 đồng trên 1 kg. Trong đó, ở các tỉnh Bình Định, Lâm Đồng, Đắk Lắk, Ninh Thuận và Bình Thuận đang thu mua lợn hơi với giá 55.000 đồng trên 1 kg. Ở Nghệ An, Hà Tĩnh, Thừa Thiên Huế và Khánh Hòa đang thu mua với giá 56.000 đồng trên 1 kg. Các tỉnh còn lại neo ở ngưỡng 57.000 đồng trên kg. Tại miền Nam, giá lợn hơi giảm 1.000 đồng trên kg, dao động trong khoảng 55.000 đồng đến 58.000 đồng trên 1 kg. Trong đó, giá lợn hơi tại các tỉnh Cà Mau, Bạc Liêu là 58.000 đồng trên kg, cao nhất khu vực. Lợn hơi tại các tỉnh còn lại được giao dịch trong khoảng 55.000 đồng đến 57.000 đồng trên kg. Giá thu mua gà thịt tại trại hầu hết tăng ở các vùng, miền trong tháng 9. Giá gà thịt lông màu ngắn ngày ở miền Bắc tăng khoảng 1.000 đồng đến 2.000 đồng trên kg, lên mức 58.000 đồng trên kg. Giá gà thịt lông màu ngắn ngày ở miền Trung tăng 1.000 đồng trên kg, lên mức 55.000 đồng trên kg. Giá gà thịt lông màu ngắn ngày ở miền Nam tăng 1.000 đồng trên kg, lên mức 42.000 đồng đến 43.000 đồng trên kg. Giá gà công nghiệp ở cả ba miền đều tăng 1.000 đồng trên kg, lên 31.000 đồng trên 1 kg. Giá trứng gà ở miền Bắc ổn định ở mức 2.400 đồng đến 2.500 đồng trên quả. Giá trứng gà ở miền Trung giữ mức 2.500 đến 2.800 đồng trên quả. Giá trứng gà ở Đông Nam Bộ và Tây Nam Bộ giảm 200 đồng trên quả, xuống 2.000 đến 2.200 đồng trên quả. Tin tiếp theo, lo ngại dịch tả heo châu Phi tái bùng phát trở lại. Sau một thời gian tạm lắng, hiện tại dịch tả heo châu Phi xuất hiện trở lại ở nhiều địa phương, gây ảnh hưởng khá nghiêm trọng tới hoạt động sản xuất, chăn nuôi của người dân. Báo cáo ở Cục Thú y cho thấy, trong tháng 8 năm 2023, cả nước phát sinh 33 ổ dịch tả heo châu Phi tại 15 tỉnh, thành phố. Tổng số heo bị tiêu hủy là 1.288 con. Từ đầu năm đến nay, cả nước phát sinh 264 ổ dịch tại 38 tỉnh, thành phố. Tổng số heo bị tiêu hủy là 10.468 con. So với cùng kỳ năm 2022, số ổ dịch giảm 74,41%. Số heo phải tiêu hủy tại các ổ dịch giảm 79,13%. Hiện, cả nước vẫn còn nhiều ổ dịch chưa qua 21 ngày. Cục Thú y nhận định, tuy tỷ lệ mắc dịch tả heo châu Phi có giảm hơn so với năm ngoái, thế nhưng nguy cơ dịch tái phát và lây lan trên diện rộng trong thời gian tới vẫn luôn hiện hữu. Nguyên nhân là do virus gây bệnh có khả năng tồn tại lâu dài ngoài môi trường, đường lây truyền phức tạp. Thêm vào đó, chăn nuôi nông hộ vẫn chiếm tỷ lệ lớn, trong khi người nuôi chưa đảm bảo các yêu cầu chăn nuôi an toàn sinh học. Hơn nữa, thời tiết đang trong giai đoạn giao mùa, gây bất lợi cho sức khỏe đàn vật nuôi và tạo điều kiện thuận lợi cho các loại mầm bệnh sinh sôi phát triển. Do vậy, người chăn nuôi cần phải thực hiện tốt các khuyến cáo của ngành thú y để phòng chống dịch hiệu quả. Theo Tổng cục Thống kê, ước tính đến thời điểm cuối tháng 8 năm 2023, tổng số heo của cả nước tăng khoảng 3,3% so với cùng thời điểm năm 2022. Tuy nhiên, theo nhận định của nhiều chuyên gia, dịch tả heo châu Phi có xu hướng quay trở lại tại một số địa phương đã khiến tình hình chăn nuôi trở lên khó khăn. Giá bán heo hơi cũng theo đó mà giảm xuống. Người nuôi lại đối diện với nguy cơ thua lỗ. Cho gà uống trà hoa vàng, ăn dược liệu, thu lãi cả trăm triệu. Huyện Ba Chẽ, Quảng Ninh là địa phương có nhiều loài dược liệu quý. Phát huy lợi thế đó, anh Nguyễn Văn Cường, khu phố 3A, thị trấn Ba Chẽ, huyện Ba Chẽ, quyết định đầu tư vào lĩnh vực chăn nuôi gà theo hướng chăn thả tự nhiên và sử dụng thức ăn có pha trộn dược liệu sẵn có ở địa phương để xây dựng thương hiệu gà đồi dược liệu. Theo anh Cường, đây là mô hình chăn nuôi mang lại hiệu quả, chất lượng đàn gà rất tốt. Nhờ tìm tòi học hỏi và tuân thủ nghiêm ngặt các khâu, bước đầu anh Cường triển khai mô hình chăn nuôi gà rất thuận lợi. Gà ăn thức ăn trộn lẫn dược liệu khỏe mạnh, ít bệnh tật. Việc nuôi theo phương pháp mới giúp giảm được chi phí sử dụng thuốc kháng sinh thú y,
giảm tỷ lệ gà chết, chi phí thức ăn, mở ra hướng đi mới trong tiếp cận thị trường đối với sản phẩm gà sạch. Gà xuất chuồng đạt trọng lượng từ 1,8 đến 3,2 kg trên con, chất lượng thịt thơm, ngọt, da vàng, đẹp. Với giá gần 200.000 đồng trên 1 kg gà hơi, mỗi năm anh Cường thu lãi trên 150 triệu đồng. Tin tiếp theo, Vietstock 2023 giới thiệu sản phẩm ngành chăn nuôi thủy sản từ 30 nước, hơn 11.000 khách tham dự. Sáng ngày 26 tháng 9, tại Hà Nội đã diễn ra họp báo thông tin triển lãm và hội thảo Vietstock 2023, triển lãm đầu ngành chăn nuôi, thức ăn chăn nuôi, thủy sản và chế biến thịt tại Việt Nam. Triển lãm Vietstock 2023 do Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì với sự tham gia của 350 doanh nghiệp đến từ 30 quốc gia, vùng lãnh thổ, diễn ra từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh. Chia sẻ tại buổi họp báo, ông Dương Tất Thắng, Cục trưởng Cục Chăn nuôi cho biết, ngành chăn nuôi là lĩnh vực mũi nhọn của nông nghiệp, trong những năm qua luôn đạt mức tăng trưởng ổn định. Tuy nhiên, hiện nay ngành chăn nuôi vẫn còn một số hạn chế, khó khăn, đặc biệt là an toàn thực phẩm. Ông Thắng cho rằng, thông qua triển lãm hội thảo Vietstock 2023, các doanh nghiệp có thể tăng cường hợp tác, nâng cao giá trị từ con giống, thức ăn chăn nuôi, giết mổ, chế biến đến phân phối ra thị trường, đồng thời là cơ hội của các doanh nghiệp tiếp cận với những công nghệ lớn trên thế giới. Tăng cường chăn nuôi bền vững, thân thiện với môi trường và nâng cao giá trị sản phẩm chăn nuôi. Năm 2023, với sự kết hợp của triển lãm chăn nuôi Vietstock và triển lãm thủy sản Aquaculture Việt Nam, đây sẽ là điểm đến mang đến đa dạng, các giải pháp và cơ hội kết nối kinh doanh toàn cầu đến các doanh nghiệp. Chim cánh cụt ở Nam Cực đứng trước nguy cơ tuyệt chủng do cúm gia cầm. Chim cánh cụt ở Nam Cực có thể phải đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng hàng loạt khi dịch cúm gia cầm lan đến lục địa này. Hãng tin Sputnik đưa tin, ngày 25 tháng 9, bà Ren, người đứng đầu vụ các vùng cực của Văn phòng Đối ngoại và Khối Thịnh Vượng Chung Vương quốc Anh, cho biết chim cánh cụt ở Nam Cực có thể phải đối mặt với sự tuyệt chủng hàng loạt khi dịch cúm gia cầm lan đến lục địa này. Quan chức này không nêu rõ có bao nhiêu loài chim có thể bị tiêu diệt, nhưng các chuyên gia tin rằng đó sẽ là một con số lớn. Do loài chim cánh cụt có xu hướng sống thành đàn chật hẹp, dịch cúm gia cầm được các chuyên gia có thể lây lan đến Nam Cực từ Nam Mỹ, khi hơn 100 triệu con chim cánh cụt sẽ di cư đến các địa điểm sinh sản trên đất liền hàng năm. Khách du lịch đi trên các tàu chở hàng cũng được xem là một trong những nguồn lây và có thể bị cấm lên bờ Nam Cực trong năm nay do nguy cơ lây nhiễm bệnh. Trong trường hợp được phép lên bờ, những người này có thể sẽ phải trải qua quy trình khử trùng nghiêm ngặt. Để đảm bảo an toàn cho chim cánh cụt ở Nam Cực, các nhà khoa học đang thực hiện nghiên cứu về loài động vật này. Tại đây cũng đã được yêu cầu hoãn nghiên cứu của họ cho đến năm sau nếu có thể. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng Chăn nuôi Việt Nam Phát triển ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và bà con đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và bà con ở những bản tin tiếp theo.